Tôi và Phương Mãnh hôm nay đã chia nhau đi điều tra vài người trong bộ máy chính quyền thành phố Khai Nguyên và phát hiện ra một chuyện rất thú vị. Một năm trước, Phó Bí thư Thành ủy thành phố Thiết là Từ Kim Thị được điều chuyển bất ngờ tới có một người cùng chuyển công tác với ông ta. Khi nửa năm sau, đã trở thành người đứng đầu Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Khai Nguyên, mà hai người này lúc ở Kinh Thành đều là người của Ban Tuyên giáo Tổ chức Trung ương. Lúc còn ở Kinh Thành, họ chỉ là những lãnh đạo nhỏ bình thường ở Ban Tuyên giáo. Chuyển đến đây mà bảo họ là cá chép hóa rồng thì cũng không hề quá lời. Đám người đó đúng là đã vận dụng triệt để câu trời cao hoàng đế sang một cách hoàn hảo. Ban Tuyên giáo Tổ chức Trung ương. Ông thử nghĩ xem phó trưởng Ban Tuyên giáo là ai? Chắc chắn là không chỉ có một người. 4 người đó căn bản là cùng một ruột. Kẻ tham gia vào việc này ít nhất phải có 2 người. Hôm nay tôi nhận được tin nhà họ Tôn cùng sống trong khu đại viện chính phủ với chúng ta. Gia đình cậu con trai thứ hai của họ đột nhiên bị điều về cơ sở. Cũng may nhà họ Tôn ra tay kịp thời, cắt đuôi để bảo toàn mạng sống, tạm thời giữ lại được vài người con cháu khác. Con cháu đích Tôn nhà họ tên là Càn, lúc về nhà vào ban đêm đã đột nhiên bị tập kích đánh gãy chân, xương bánh chè bị vỡ nát hoàn toàn, xương sườn bị gãy mất 3 cái. Con trai cả nhị phòng nhà họ ông bị điều khẩn cấp ra biên phòng. Gia đình con trai thứ ba thì đi biên giới Bắc Hoang. 5 ngày trước, đứa cháu nhỏ của ông cụ Tưởng bên khu nghiên cứu khoa học đã bị bắt cóc ngay trên đường đi học về. 3 ngày trước, tại một khe núi ở ngoài ông Kinh Thành, người ta đã tìm thấy đứa bé. Hiện tại công an vẫn chưa có manh mối gì về hung thủ. Đứa trẻ đã đăng xuất rồi. Đám người này bị điên rồi sao? Mấy chuyện này hiện tại vẫn chưa xác định được rốt cuộc là do phe phái nào làm. Phía Kinh Thành năm sau lại hỗn loạn hơn năm trước, đủ loại phe phái mọc lên như nấm, lại thêm mấy kẻ điên cùng tranh quyền đoạt lợi đó nữa. Chúng ta hiện giờ có tính là đang sinh tồn trong khe hẹp không? Chỉ cần mấy ông lão nhà mình vẫn còn, dù có ở khe hẹp chúng ta cũng có thể xông ra. Chúng ta hãy liệt kê mạng lưới quan hệ của các phe phái này ra trước. Bạch Nặc lấy giấy bút nhanh chóng vẽ sơ đồ phân tích nhân vật cùng mạng lưới quan hệ của từng người. Cô ấy vừa vẽ, Phương Mãnh và An Vận ở bên cạnh liên tục bổ sung. Cuối cùng một mạng lưới quan hệ nhân vật khổng lồ đã hiện ra rõ ràng. Ngày hôm sau, sáng sớm Bạch Nặc và Lưu Á Nam đã được Phương Mãnh và An Vận đưa đến phân cục công an. Bạch Nặc đến phòng pháp y thay áo blue trắng, rồi bắt đầu bận rộn. Chỗ đất sét hôm qua được đội trưởng về, cô bốc một nắm đất sét, bắt đầu từng chút một, cẩn thận đắp lên phần xương đầu. Không đeo găng tay sao? Không cần. Khi điêu khắc thủ công, tôi không quen đeo găng tay. Tôi thấy nó sẽ ảnh hưởng đến hình dạng cần thiết và hiệu quả kích thước khi tạo hình đất sét. Ồ thì ra là vậy. Bên ngoài ồn ào náo nhiệt, nhưng không hề ảnh hưởng đến phòng pháp y. Buổi sáng đội trưởng Lý ghé qua một lát cùng pháp y Khâu, xì xào bàn tán về mấy phần thi thể đó hồi lâu, rồi lại vội vàng rời đi. Bữa trưa là do pháp y Khâu đến nhà ăn công an mua về thịt kho tàu hầm khoai tây, đậu phụ khô sao ớt. Mọi người nói xem có lạ không? 4 người sống sờ sờ tự nhiên mất tích hơn 1 tháng. Sao lại không có ai báo án nhỉ? Anh nói xem có khi nào ngay cả gia đình hay người thân hàng xóm cũng không biết họ đã biến mất không? Lao Lý cũng có nhắc đến chuyện này. Gần đây đã hơn nửa tháng người trong đội rà soát người đi làm xa hoặc những người di cư xuống phía Nam. Thành phố Khai Nguyên nói lớn không lớn nhưng chẳng nhỏ. Rà soát từng nhà từng hộ như vậy, khối lượng công việc thực sự quá lớn. Đến cả đồn công an các khu phố cũng phải ra quân. Số lượng thực sự quá nhiều. Cũng đúng, tuy hiện tại đi lại không thuận tiện, nhưng trong thành phố lại không có việc làm, lại có quá nhiều người cần phải nuôi gia đình. Đặc biệt là những người kết hôn không cần xuống nông thôn, lại không có công việc thì buộc phải tự mình ra ngoài tìm việc làm. Việc đi rà soát từng nhà những người như vậy, khối lượng công việc của thực quá lớn. Không sao bức chân dung của cái đầu tiên. Hôm nay là có thể xong rồi. Thật sao? Mê mơ. Tốt quá, vất vả cho đồng chí Bạch rồi. Công cứ đưa cho tôi là được. Để tôi, cũng không cần phải thế đâu. Thật sự chắc chắn chứ? Mê mơ chị Á Nam cứ yên tâm. Không vấn đề gì, cứ như vậy đi. Phát Y Khâu và Lưu Á Nam, hai người bọn họ tận mắt chứng kiến Bạch Nặc đã biến một cái đầu lâu không còn chút thịt nào bằng nửa chậu đất, xếp từng chút một nặn thành một cái đầu của con người bình thường, cuối cùng hiện ra một khuôn mặt bình thường nhưng hơi u ám. Cái này, thế này là gần được rồi, chờ một chút. Tôi vẽ ra cho mọi người xem. Bạch Nặc sau khi đưa bức chân dung đầu tiên cho đại đội trưởng Lý xong thì không quan tâm nữa. Sau khi thu dọn xong xuôi thì quay về nhà khách. 4 người gặp nhau ăn một bữa tối, rồi ai nấy về phòng nghỉ ngơi. 3 ngày sau đó, Bạch Nặc cùng Lưu Á Nam ở ly trong phòng khám nghiệm. Phải nói là Bạch Nặc chỉ trong thời gian ngắn đã trổ tài như vậy, trực tiếp gây chấn động cả đội hình sự. Ngại quá có lẽ không được đâu đồng chí Lưu. Hay là để tôi nói chuyện kỹ với đồng chí Bạch. Cô xem cục công an huyện, các cô cả năm chẳng gặp nổi một vụ án lớn. Nhân tài thế này nên để cậu ấy đến nơi phù hợp hơn để cống hiến cho dân cho nước mới đúng. Đến chỗ cục chúng tôi, chắc chắn sẽ không để Tiểu Bạch chịu thiệt, dù là đãi ngộ hay nhà ở.
đảm bảo sẽ sắp xếp cho cậu ấy ổn thỏa. Cục trưởng Lý ngài hiểu lầm rồi. Dù là tôi hay cục trưởng của chúng tôi, đều không phải hạng người làm lỡ tương lai người khác. Với nhân tài kỹ thuật như Nặc Nặc lại càng không. Chỉ là Nặc Nặc đã đồng ý trở thành họa sĩ đặc quyền của cục chúng tôi. Làm chuyên gia cũng có điều kiện. Con bé sẽ không giống các kỹ thuật viên khác, suốt ngày ngồi trực ở trong cục, chỉ khi nào có án cần thì mới đến thôi. Vì con bé vẫn là thanh niên trí thức của Thất Thủy Đại đội huyện mình, mới xuống nông thôn nửa năm, sổ lương thực và các thủ tục vẫn chưa đến lúc chuyển đi được theo như quy định, trừ các lý do đặc biệt như đau ốm hay phạm lỗi. Thanh niên trí thức xuống phải đủ 1 năm mới có tư cách điều động, nên con bé hoàn toàn không thể đến thành phố làm việc. Huống hồ Nặc Nặc nhà tôi năm nay mới 16 tuổi, vẫn còn là một cô bé con, một mình lặn lội lên thành phố làm việc. Thú thật tôi và anh họ con bé đều không yên tâm, nên đành phải tiếc nuối từ chối. Sự ưu ái của cục qué rồi. Thanh niên trí thức sao? Cái kẻ thất đức nào lại đưa một người như thế này về quê làm ruộng, thật là quá lãng phí. Khoan đã, vừa nãy ông nói anh họ là ai? Nặc Nặc là em họ của An Vận, chắc ông biết An Vận chứ? Đại thư ký văn phòng chính quyền huyện ta đấy. Cả nhà đều cưng chiều cô bé này lắm, cứ dặn là phải trông nom kỹ. Làm sao nỡ để con bé chạy xa thế này được. Huống hồ còn có một mình. Cục trưởng tiếc hối hụi hít một hơi, đành phải nói vài câu khách sáo, rồi quay người lủi thủi trở về văn phòng của mình. Bạch Nặc ở trong phòng pháp y suốt 3 ngày không ra khỏi cửa, cuối cùng cũng vẽ xong chân dung của 2 cái đầu còn lại. Lý Minh Đức nhận được tin tức ngay lập tức chạy ngay tới. Đây là chân dung của 2 người còn lại. Đây là nữ hay nam vậy? Không biết đội trưởng Lý đã thấy qua chưa? Người nam mà có diện mạo giống nữ như thế này chính là người này. Tôi có thể khẳng định với ông đây là nam. Khi đội trưởng Lý tìm người, cũng có thể tìm theo diện phụ nữ. Đây là tạo hình giả gái của hắn. Tôi dựa trên các phương thức hóa trang để phác họa ra vài tấm khác nhau. Nếu đối phương cải trang nam thành nữ, có những bức phác họa này chắc sẽ dễ tìm hơn. Đội trưởng Lý nhận lấy mấy tờ giấy từ tay Bạch Nặc, quan sát kỹ một lúc, sau đó khuôn mặt đầy kinh ngạc lẫn ngưỡng mộ nhìn về phía đồng chí Bạch Nặc. Cô thực sự quá lợi hại rồi. Mấy bức vẽ này nếu nhìn kỹ thì ngũ quan của thực có chút giống, nhưng dường như lại không phải cùng một người. Quan trọng là những bức vẽ này lại có thể do cô dựa vào cái đầu bị tác động đến biến dạng kia mà vẽ ra được. Bản lĩnh này thực sự khiến tôi không thể không khâm phục. Đồng chí Bạch thực sự không cần nhắc đến. Cục chúng tôi nhận chức sao? Chúng tôi thực sự mang theo thành ý lớn nhất để chào đón cô. Xin lỗi, hiện tại tôi vẫn là trí thức trẻ xuống nông thôn, chính sách không cho phép. Hơn nữa đang lúc nhạy cảm, nhưng rắc rối không đáng có thì vẫn nên tránh thì hơn. Cũng đúng, cái chuyện phiền phức này bận đến lù lẫn rồi. Sao tôi lại bắt đầu nói nhảm thế này? 2 vị thông cảm cho nhé. Cái cậu này mấy ngày nay chẳng ngủ nghe gì, cứ ở ngoài tìm người suốt nên đầu óc hơi thiếu tỉnh táo. Đa tạ đồng chí Bạch nhiều. Phòng ở bên phía nhà khách, không giới hạn thời gian. 2 người cứ ở thành phố nghỉ ngơi chơi bời thoải mái rồi hãy về. Sau đó Lý Minh Đức vội vàng cầm mấy bức ảnh vẽ đi ra ngoài. Giờ này vẫn còn sớm, chắc là đồng chí An và đồng chí Phương vẫn chưa tới. Hay là tôi đưa 2 vị về nhà khách? Phải về nghỉ ngơi cho thật tốt. Nếu vì đến giúp đỡ mà làm đồng chí Bạch bị ốm thì chúng tôi thực sự khó tránh khỏi trách nhiệm. Pháp y Khâu khách sáo rồi, vậy làm phiền ông nhé. Đừng khách sáo, 2 người cứ thong thả xuống lầu. Tôi đi lấy chìa khóa xe ở chỗ hậu cần. Pháp y Khâu lái xe đưa Bạch Nặc và Lưu Á Nam về đến nhà khách xong, vội vàng quay lại cục ngay. Đến buổi tối, Phương Mãnh và An Vận mang theo mấy hộp cơm mua sẵn đến phòng của Bạch Nặc. Mọi chuyện đã điều tra rõ ràng rồi. Chủ nhiệm cách hội thành phố Khai Nguyên Đỗ Văn Các trước đây khi làm việc giúp người cấp trên làm việc nên đã đắc tội với người khác. Sau đó cấp trên để bảo vệ hắn, đúng lúc bên này đang cần người nên đã điều hắn đến cách hội thành phố Thiết, làm phó bộ trưởng bộ chính trị nửa năm rồi thăng chức, thuận lợi trở thành người đứng đầu cách ủy Khai Nguyên. Vừa mới tới đây, hắn đã bắt đầu mạnh tay chỉnh đốn ngay. Vật tư thu được hắn chia được gửi hết về Kim Thành. Nhìn qua thì mọi thứ đều bình thường, nhưng tôi và An Vân đoán Đỗ Văn Các việc cố tình gây hấn với người khác là để có lý do được điều chuyển công tác đến đây. 2 năm nay tên này ở đây đã làm không ít chuyện mờ ám. Ngoài ra chúng tôi còn tra ra một chuyện 2 người chắc chắn không ngờ tới đâu. Cựu chủ nhiệm cách ủy huyện Phúc Tinh lại là anh em cùng mẹ khác cha với chủ nhiệm cách ủy thành phố Khai Nguyên. Có điều vị cựu chủ nhiệm huyện đó lại lấy theo họ của mẹ, chính là cái gã bèo ú mà tôi gặp ở đồn công an huyện lần trước đó đấy.
Đúng là hắn, quan hệ của hai anh em họ chẳng một ai hay biết cả. Cựu chủ nhiệm cách ủy huyện Phúc Tinh là do bà vợ ba của cha Đỗ Văn Các sinh ra. Bà vợ ba đó, sau khi sinh con xong thì đã đăng xuất. Hắn từ nhỏ đã không được yêu thương, sống như kẻ hầu người hạ nên người ngoài chẳng ai biết sự hiện diện của hắn. Cựu chủ nhiệm cách ủy huyện Phúc Tinh bề ngoài là nhờ quan hệ ở thành phố Thiết, thực chất đều do Đỗ Văn Các đứng sau thao túng. Cả quan hệ ở thành phố Thiết cũng là hắn sắp đặt. Ngoài ra chúng tôi còn tra thêm được một việc. Tên lính đánh thuê nước ngoài đến Thất Thủy Đại đội cũng là do Đỗ Văn Các sắp xếp thông qua nhiều đầu mối khác nhau. Cả hồ sơ nhập cảnh và vận chuyển đồ chơi đều do Đỗ Văn Các phối hợp với người bên đó sắp xếp ổn thỏa. Mục tiêu của Đỗ Văn Các là muốn khống chế quỹ Hải Phong để dùng đó uy hiếp bà Ngụy. Còn một chuyện nữa, việc câu súng nông thôn ở Thất Thủy Đại đội đã bị vài thế lực cùng nhau dìm xuống. Phía y tá, mọi tin tức về em bị truyền ra ngoài đều đã bị chặn lại hết nên hắn mới chuyển mục tiêu sang Kỳ Hải Phong, người có quan hệ với nhà họ Ngụy. Kế hoạch ban đầu của hắn là bắt cóc Kỳ Hải Phong, sau đó cho lính đánh thuê nước ngoài trà trộn vào chỗ y tá, tìm cơ hội bắt luôn cả em, một mũi tên trúng hai đích, dùng mạng của hai người để đổi lấy thứ trong tay ông nội Bạch và bà cô Ngụy. Biểu ca, bọn họ thuê lính đánh thuê nước ngoài có tính là phản quốc không? Thật sự thì chưa tới mức phản quốc, cùng lắm chỉ tính là một vụ giao dịch xuyên biên giới. Chuyện này mà bị khui ra thì chẳng ai bảo vệ được hắn đâu. Bay màu chắc chắn là không chạy thoát rồi, nhưng nếu hai kẻ đứng sau Du Văn Các quyết tâm bảo vệ hắn thì đối với họ cũng không khó. Những việc mà phe cánh của họ phải tốn bao công sức mới làm được thì trong tay đám người kia lại là chuyện cực kỳ dễ dàng. Đây là nỗi đau của dân tộc, cũng là nỗi đau của quốc gia. Đây cũng chính là lý do chúng ta nhất định phải chiến thắng. Đất nước của chúng ta dù thế nào cũng không được rơi vào tay những kẻ chỉ biết có tranh quyền đoạt lợi. Nếu như vậy, người dân của đất nước này mới thật sự là không còn đường sống. Nếu một tên lính đánh thuê không đủ để kết tội hắn thì mình cứ nhồi thêm chút gián điệp thực thụ vào là được mà. Điều muội à, làm thế này có hơi thất đức không? Anh thấy bọn họ vốn không có ý định phản quốc hay bán nước. Họ chỉ đơn thuần là muốn nắm giữ quyền lực tuyệt đối trong quốc gia của mình thôi. Thuê lính đánh thuê làm việc này chắc là để tránh bị bại lộ. Sau này có gì còn dễ đổ thừa. Chỉ là Du Văn Các không ngờ kẻ được coi là lính đánh thuê nước ngoài lợi hại lại phế như vậy, thậm chí chẳng có cơ hội để truyền tin về. Chính vì vậy mới khiến hắn và Phương Mãnh tranh thủ lúc họ chưa kịp trở tay để khui chuyện này ra. Nếu không đợi đến khi Đỗ Văn Các phát giác, lúc đó muốn tìm bằng chứng sẽ khó như lên trời đấy. Hừ, đạo đức có ích gì chứ? Người ta đã định xử lý cả nhà tôi luôn rồi, tôi còn giảng đạo đức với họ sao? Nào tôi bị chập mạch chắc. An lão ngũ, tôi nói cho ông hay, vứt cái mớ đạo đức vô dụng của ông đi. Việc chúng ta cần làm là khiến những kẻ có ý đồ hãm hại chúng ta đều phải đi đăng xuất hết. Trong thời buổi đặc biệt này, thắng làm vua thua làm giặc. Đây cũng là quy tắc mà tổ tiên đã để lại. Không phải xem ai lương thiện hơn hay ai đạo đức hơn đâu, An lão ngũ. Chúng ta phải giúp tất cả người trong nhà sống sót. Vì vậy trận này chúng ta nhất định phải thắng. Giọng của Bạch Nặc ngày càng trầm xuống, nhưng trong lòng An Vận lại vang dội như sấm rền. Bên trong nhà khách nhỏ tại thành phố Khai Nguyên, 4 người trẻ tuổi đang âm thầm vạch ra kế hoạch chiến đấu của riêng mình. Điều họ không biết chính là tại một khu rừng già nơi biên cương xa xôi vừa mới kết thúc một trận chiến vô cùng khốc liệt.